nay ông bài Dạ Cổ Ngoại Lang. Bài này cũng sáng tác của Cao Văn Đầu vào năm 1920 gì đó. Bài này là tiền thân của bài Dạ Cổ Nhịp 32 ngày nay. Dạ, dạ là đêm, là cổ, cái trống. Dạ. Hoàng là trong, dạ. Lan là trầm trầm. Dạ Cổ Ngoại Lang là cũng đêm nghe tiếng tiếng trống mà trong nhớ chồng vậy. Sự lúc đó là ông Cao Văn Đầu ổng cưới vợ mà 3 năm không có con, nên bị gia đình ông chồng nhưng hồi xưa 3 năm mà không có con, 3 năm tự tử mà không có con là phải đi từ. Nhưng mà ông vừa ổng lén với bà vợ ổng ở lại có thai là ổng đã sẵn ra cái bài này. Mà không ngờ là cái bài này nó nhiều cái đưa những nghệ sĩ tên tuổi ngày nay nhờ cái bài Dạ Cổ mà như Minh Dương, Lệ Thủy mà thành được Út Trợ Ông mà nổi tiếng là cũng nhờ bài Dạ Cổ này. Dạ. Cái bài này là dịch đôi 20 câu. Bây giờ hôm trước học bây giờ thì ông lại có chỗ nào sai thì chỉnh. Dạ. Thầy vợ đóng góp này. Từ là từ phụ tướng bảo kiếm sang phán lên đàn vào ra luôn trong tình chàng nắm mở cắm mơ màng em luôn trong tình chàng gan vàng quặn đau ý à đường dù xa ông bước xin đó đừng phụ nghĩa tạo khang đêm luôn trong tình bạn ngày mỏi mòn như đá dòng phu dòng luôn trong tình chàng lòng xin chớ phụ phàng chàng hỡi chàng có hay đêm thiết nằm luôn những sầu tay bao thở đó đây xâm dày duyên sắc cầm đừng lợt phải à nguyện cho chàng đăng chữ an bình an mau trở lại gia đàn cho em nhàn hiệp đôi.